Trong video trước, bạn đã thấy các phương trình cho lan truyền ngược. Trong video này, hãy xem xét một số trực giác, sử dụng đồ thị tính toán về cách các phương trình đó được suy ra. Video này hoàn toàn là tùy chọn, vì vậy hãy thoải mái xem hoặc không, bạn vẫn có thể thực hiện toàn bộ công việc dù bằng cách nào. Vì vậy, hãy nhớ lại rằng, khi chúng ta nói về hồi quy logistics, chúng ta đã có bước chuyển xuôi này, nơi chúng ta tính Z rồi A, và sau đó là hàm mất mát, và sau đó để lấy đạo hàm, chúng ta đã có đường chuyển ngược này, nơi chúng ta có thể tính dA trước, rồi tiếp tục tính dZ, và rồi tiếp tục tính dW và dB. Vì vậy, định nghĩa cho hàm mất mát là L của A phẩy I bằng âm I LOV A trừ 1 trừ I nhân LOV 1 trừ A. Vì vậy, nếu bạn quen với giải tích và bạn lấy đạo hàm của cái này theo A, điều đó sẽ cung cấp cho bạn công thức cho dA. So if you're familiar with calculus and you take the derivative of this with respect to A, that would give you the formula for dA. Vì vậy dA bằng cái đó. Và nếu bạn thực sự tìm ra phép tính, bạn có thể chỉ ra rằng đây là Y trên A, âm Y trên A cộng 1 trừ Y trên 1 trừ A. Chỉ cần suy ra điều đó từ phép tính bằng cách lấy đạo hàm của cái này. Hóa ra khi bạn thực hiện một bước lùi khác để tính dz, chúng ta đã tính ra rằng dz bằng A trừ Y. Tôi đã không giải thích Y trước đó, nhưng hóa ra từ quy tắc chuỗi của giải tích, dz bằng dA nhân V phẩy của Z. Trong đó ở đây V của Z bằng sigmoid của Z là hàm kích hoạt của chúng ta cho đơn vị đầu ra này trong hồi quy logistics. Vì vậy, hãy nhớ rằng đây vẫn là hồi quy logistics. Chúng ta có x1, x2, x3 và sau đó chỉ có một đơn vị sigmoid và sau đó nó cho chúng ta A hoặc cho chúng ta Y mũ. Vì vậy, ở đây, hàm kích hoạt là một hàm sigmoid. The reason for this is because A is equal to sigmoid of Z, and so partial of L with respect to Z is equal to partial of L with respect to A times dA. Và nói thêm, chỉ dành cho những bạn quen thuộc với quy tắc chuỗi của giải tích, lý do cho điều này là vì A bằng sigmoid của Z, và vì vậy, đạo hàm riêng của L theo Z bằng đạo hàm riêng của L theo A nhân dA dz, nhưng vì A bằng sigmoid của Z, điều này bằng d dZd của Z, bằng d phẩy của Z. Vì vậy, đó là lý do tại sao biểu thức này là dz trong mã của chúng ta, bằng biểu thức này là dA trong mã của chúng ta, nhân v phẩy của Z. Và vì vậy đây chỉ là cái đó. Vì vậy, phần suy luận cuối cùng đó chỉ có ý nghĩa nếu bạn quen thuộc với giải tích và cụ thể là quy tắc chuỗi từ giải tích. Nhưng nếu không, đừng lo lắng về điều đó. Tôi sẽ cố gắng giải thích trực giác bất cứ khi nào cần thiết. Và cuối cùng, sau khi tính dz cho hồi quy logistics, chúng ta sẽ tính dw, mà hóa ra là dz nhân x và db, chỉ là dz khi bạn có một ví dụ huấn luyện duy nhất. Đó là hồi quy logistics. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm khi tính toán lan truyền ngược cho một mạng neutron là một phép tính rất giống như thế này. Nhưng chúng ta sẽ thực hiện nó 2 lần, vì bây giờ chúng ta không có x đi đến một đơn vị đầu ra, mà x đi đến một lớp ẩn, và sau đó đi đến một đơn vị đầu ra. Và vì vậy, thay vì phép tính này là một bước như chúng ta có ở đây, chúng ta sẽ có, bạn biết đấy, 2 bước ở đây, trong loại mạng neutron có 2 lớp này. Vì vậy, trong mạng neutron 2 lớp này, đó là với một lớp đầu vào, một lớp ẩn và một lớp đầu ra, hãy nhớ các bước của một phép tính. Đầu tiên, bạn tính Z1. Sử dụng phương trình này, và sau đó tính A1, và sau đó bạn tính Z2. Và lưu ý rằng Z2 cũng phụ thuộc vào các tham số W2 và B2, và sau đó dựa trên Z2, tính A2, và sau đó cuối cùng, điều đó mang lại cho bạn hàm mất mát. Vì vậy, những gì lan truyền ngược thực hiện là nó sẽ đi ngược lại để tính dA2, và sau đó dZ2, và sau đó quay lại để tính dW2 và dB2, quay lại để tính dA1, dZ1 và cứ tiếp tục.
Chúng ta không cần phải lấy đạo hàm theo đầu vào x, vì đầu vào x cho học có giám sát là cố định, vì vậy chúng ta không cố gắng tối ưu hóa x. Vì vậy, chúng ta sẽ không bận tâm để lấy đạo hàm ít nhất là cho học có giám sát theo x, và vì vậy tôi sẽ bỏ qua việc tính toán rõ ràng DA2. Nếu bạn muốn, bạn thực sự có thể tính DA2 và sau đó sử dụng nó để tính DZ2. Nhưng trong thực tế, bạn có thể gộp cả hai bước này thành một bước. Vì vậy bạn có kết quả là DZ2 bằng A2 trừ Y giống như trước, và bạn cũng có tôi sẽ viết DW2, và DB2 xuống đây bên dưới bạn có rằng DW2 bằng DZ2 nhân A1 chuyển vị, và DB2 bằng dz2 times A1 transpose and db2 equals dz2. Vì vậy, bước này khá giống với hồi quy logistics, nơi chúng ta có DW bằng DZ nhân x, ngoại trừ việc bây giờ A1 đóng vai trò của x và có thêm một chuyển vị ở đó, bởi vì mối quan hệ giữa ma trận viết hoa W và các tham số riêng lẻ của chúng ta W có một chuyển vị ở đó, phải không? Bởi vì W bằng A1. Vector hàng trong trường hợp hồi quy logistics với một đầu ra duy nhất, DW2 giống như thế, trong khi W ở đây là một vector cột. Vì vậy, đó là lý do tại sao nó thực hiện thêm một chuyển vị cho A1, trong khi chúng ta không làm cho x ở đây đối với hồi quy logistics. Vì vậy, điều này hoàn thành một nửa của lan truyền ngược. Và một lần nữa, bạn có thể tính DA1 nếu bạn muốn, mặc dù trong thực tế, phép tính cho DA1 và DZ1 thường được gộp thành một bước. Và vì vậy, những gì bạn có thể thực sự thực hiện là DZ1 bằng W 2 chuyển vị nhân DZ2, và sau đó nhân với tích số theo phần tử của D1 của Z1. Và chỉ để kiểm tra các chiều, phải không? Nếu bạn có một mạng neuron trông như thế này, đầu ra y nếu vậy. Nếu bạn có N0 và x bằng N0 đặc trưng đầu vào và một đơn vị ẩn và N2 cho đến nay, và N2 trong trường hợp của chúng ta chỉ là một đơn vị đầu ra, thì ma trận W2 là N2. Theo chiều N1, Z2 và do đó DZ2 sẽ là N2 theo chiều 1 thực sự sẽ là 1 nhân 1 khi chúng ta đang thực hiện phân loại nhị phân. Và Z1 và do đó cả DZ1 sẽ là N1 theo chiều 1. Lưu ý rằng đối với bất kỳ biến nào, phù và D phù luôn có cùng chiều. Vì vậy, đó là lý do tại sao W và DW luôn có cùng chiều, và tương tự cho B và DB và Z và DZ và vân vân. Vì vậy, để đảm bảo rằng các chiều của tất cả các kết hợp này, chúng ta có DZ1 bằng W 2 chuyển vị nhân DZ2, và sau đó đây là một tích số theo phần tử nhân V1 của Z1. Phù hợp với các chiều từ trên, đây sẽ là N1 nhân 1 bằng W chuyển vị với chuyển vị của cái này. Vì vậy, đây sẽ là N1 theo chiều N2. DZ2 sẽ là N2 theo chiều 1. Và sau đó, đây là cùng chiều với Z1. Vì vậy, đây cũng là N1 nhân 1 chiều để tích số theo phần tử. Vì vậy, các chiều có ý nghĩa, phải không? Vector N1 nhân 1 chiều có thể thu được bằng ma trận N1 nhân N2 chiều nhân N2 nhân N1, vì tích của hai thứ này cho bạn một ma trận N1 nhân 1 chiều. Và vì vậy, điều này trở thành tích số theo phần tử của hai vector N1 nhân 1 chiều. Và vì vậy, các chiều khớp nhau. Một mẹo khi thực hiện lan truyền ngược, nếu bạn chỉ cần đảm bảo rằng các chiều của ma trận của bạn khớp nhau. Vì vậy, nếu bạn suy nghĩ về các chiều của các ma trận khác nhau của bạn, bao gồm W1, W2, Z1, Z2, A1, A2, VV,
và chỉ cần đảm bảo rằng các chiều của các phép toán ma trận này có thể khớp nhau. Đôi khi điều đó sẽ loại bỏ khá nhiều lỗi trong lan truyền ngược. Được rồi. Vì vậy, điều này cung cấp cho chúng ta DZ1. Và sau đó cuối cùng, chỉ để kết thúc DW1 và DB1, chúng ta nên viết chúng ở đây, tôi đoán vậy. Nhưng vì tôi sắp hết chỗ, tôi sẽ viết chúng ở bên phải của trang chiếu. DW1 và DB1 được cho bởi các công thức sau. Đây sẽ bằng DZ1 nhân x chuyển vị. Và đây sẽ bằng DZ. Và bạn có thể nhận thấy sự tương đồng giữa các phương trình này và các phương trình này. Đó thực sự không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên vì x đóng vai trò của A0. Vì vậy, x chuyển vị là một không chuyển vị. Vì vậy, các phương trình đó thực sự rất giống nhau. Được rồi, vì vậy điều đó cho thấy cảm giác về cách lan truyền ngược được suy ra. Và chúng ta có 6 phương trình chính ở đây cho DZ2, DW2, DB2, DZ1, DW1 và DB1. Vì vậy, hãy để tôi lấy 6 phương trình này và sao chép chúng sang trang chiếu tiếp theo. Đây rồi. Và cho đến nay, chúng ta đã suy ra lan truyền ngược cho việc huấn luyện API trên từng ví dụ huấn luyện một. Nhưng không có gì đáng ngạc nhiên khi thay vì làm việc trên từng ví dụ một, chúng ta muốn vector hóa trên các ví dụ huấn luyện khác nhau. Vì vậy, bạn nhớ rằng đối với lan truyền xuôi, khi chúng ta đang hoạt động trên một ví dụ tại một thời điểm, chúng ta đã có các phương trình như thế này, cũng như nói A1 bằng D1 của Z1. Và để vector hóa, chúng ta đã lấy chẳng hạn các Z và xếp chúng thành các cột như thế này, Z1M và gọi đây là Z viết hoa. Và sau đó chúng ta thấy rằng, bạn biết đấy, bằng cách xếp chồng mọi thứ lên trong các cột và định nghĩa phiên bản viết hoa của chúng. Sau đó chúng ta chỉ có Z1 bằng W1x cộng B và A1 bằng D1 của Z1, phải không? Và chúng tôi đã định nghĩa ký hiệu rất cẩn thận trong khóa học này để đảm bảo rằng, việc xếp chồng các ví dụ trong các cột khác nhau của một ma trận làm cho tất cả điều này hoạt động. Vì vậy, hóa ra, nếu bạn xem xét toán học một cách cẩn thận, thủ thuật tương tự cũng hoạt động đối với lan truyền ngược. Vì vậy, các phương trình được vector hóa như sau. Đầu tiên, nếu bạn lấy các DZ này cho các ví dụ huấn luyện khác nhau và xếp chúng thành các cột khác nhau của ma trận và tương tự cho cái này và tương tự cho cái này, thì đây là cách triển khai được vector hóa. Và sau đó đây là định nghĩa cho, hoặc đây là cách bạn có thể tính DW2. Có thêm 1 trên M này, vì hàm chi phí ghi là 1 trên M của tổng từ Y bằng 1 đến M của các hàm mất mát. Và vì vậy, khi tính toán các đảo hàm, chúng ta có thêm một số hạng 1 trên M, giống như chúng ta đã làm khi chúng ta tính toán các cập nhật trọng số cho hồi quy logistics. Và sau đó là bản cập nhật bạn nhận được cho DB2. Một lần nữa, tổng của các DZ, và sau đó với 1 trên M, và sau đó DZ1 được tính như sau. Một lần nữa, đây là một tích số theo phần tử. Chỉ có điều là trước đây, chúng ta đã thấy trên trang chiếu trước rằng đây là một vector N1 nhân một chiều. Bây giờ đây là một ma trận N1 nhân M chiều. Và cả hai cái này cũng là N1 nhân M chiều. Và đó là lý do tại sao dấu hoa thị đó là một tích số theo phần tử. Và cuối cùng, hai bản cập nhật còn lại, có lẽ không quá ngạc nhiên. Vì vậy, tôi hy vọng điều đó cung cấp cho bạn một số trực giác về cách thuật toán lan truyền ngược được suy ra. Trong tất cả các lĩnh vực học máy, tôi nghĩ rằng việc suy ra thuật toán lan truyền ngược thực sự là một trong những phần toán học phức tạp nhất mà tôi từng thấy. Và nó đòi hỏi phải biết cả đại số tuyến tính cũng như các ma trận đạo hàm để thực sự suy ra nó từ đầu, từ các nguyên tắc đầu tiên. Nếu bạn là một chuyên gia về giải tích ma trận, sử dụng quy trình này, bạn có thể tự mình suy ra thuật toán.
Nhưng tôi nghĩ rằng thực tế có rất nhiều người thực hành học sâu đã thấy sự suy luận ở mức độ mà bạn đã thấy trong video này và đã có thể có tất cả các trực giác đúng và có thể thực hiện thuật toán này một cách rất hiệu quả. Vì vậy, nếu bạn là một chuyên gia về giải tích, hãy xem liệu bạn có thể suy ra toàn bộ mọi thứ từ đầu không. Đó là một trong những phần toán học khó nhất, một trong những phần suy luận khó nhất mà tôi từng thấy trong tất cả các lĩnh vực học máy. Nhưng bằng cách nào, nếu bạn thực hiện điều này sẽ hoạt động và tôi nghĩ bạn có đủ trực giác để điều chỉnh nó và làm cho nó hoạt động. Vì vậy, với điều đó, chỉ có một chi tiết cuối cùng tôi muốn chia sẻ với bạn trước khi bạn thực hiện mạng neuron của mình. Đó là cách khởi tạo trọng số của mạng neuron của bạn. Và hóa ra việc khởi tạo các tham số của bạn không phải bằng không, mà là ngẫu nhiên, hóa ra lại rất quan trọng để huấn luyện mạng neuron của bạn. Trong video tiếp theo, bạn sẽ thấy lý do tại sao.